Chào tất cả anh em nha. Bữa nay Lộc Nguyễn lên bắt lại cây này. Cây này được tới 4 ổ rồi anh em. Mà có anh em nào lên bắt nè, cột dây lên bắt nè. Còn mấy cây cột lực nè, lên bắt cột tàn hết trơn luôn á. Giờ nó còn ổ cũ với ổ mới về thôi anh em. Thật sự mà nói nếu Lộc Nguyễn bắt mà gặp tàn như anh em đó thì chắc anh em không có ông để bắt đâu. Ổ bự bự không mà anh em lên bắt gặp tàn hết trơn luôn. Bắt cũng phải chừa lại cái tàn cho nó ở chứ con này bắt gặp tàn bỏ hết. Mới về được ổ nữa nè anh em. Ổ được khá là bự nè. Còn ở trên ổ cũ, ổ trút trên luôn ổ cũ. Cái này bắt lần thứ 3 nha anh em. Rồi, mọi người sẽ lên bắt nha mọi người. Này anh em nào mới bắt cũng mới mấy ngày đây. Những cây bẻ chưa khô mà. Những cây bẻ chưa khô. Bắt phải chừa cái tàn để cho nó ở, cho nên có đâu bắt hết rồi lấy gì nó ở. Biết ngon bắt cả đủ nè. Còn quá trời mọi người. Biết nữa chứ.
hết pin luôn mọi người. Trắng tim hết mọi người, quá trời không. Kita đang bùi xèo xèo này tiếng vậy.